Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Bây giờ mình đang ở núi Dinh, Bà Rịa Vũng Tàu. Thì như cái tab hôm trước mà mình nói với các bạn đó là hôm nay mình sẽ đi tìm một cái con rắn mà được tìm thấy gần 100 năm trước được ghi chép lại thôi, tức là cái con rắn cặp nong đầu đỏ này thì nó giống như là một cái bí ẩn vậy đó. Trên tài liệu thì có ghi chép lại là đã ghi nhận con rắn này ở cái khu vực này rồi, nhưng mà sau gần 100 năm thì không có ai thấy con rắn đó lại cả, nên là có rất là nhiều cái nghi vấn về cái con rắn này. Nhưng mà các nhà khoa học của Việt Nam sau này ấy, khi mà nghiên cứu thì người ta không có ghi nhận cái loài này nữa, nên là hôm nay mình sẽ đi tìm cái loài rắn đấy. Thì hôm nay có Huy, lát nữa mình sẽ để cái kênh YouTube của Huy lên bên trên. Huy cũng làm các cái nội dung liên quan đến rắn luôn, nhưng mà Huy thì làm toàn bằng tiếng Anh không à, chỉ có mình thì làm tiếng Việt, nên là nếu mà các bạn mà thích xem các nội dung khác liên quan đến rắn hoặc là nghe hiểu tiếng Anh luôn ấy, thì các bạn có thể follow trang YouTube của Huy. Ở đây này, đây nó có một cái con đập, thì cái đoạn suối này mình mới đi được có chưa đến 1 cây số, thì nó sẽ từ cái bậc 1, đây là một cái bậc mà chắc là xây để chặn nước lại, để mà dẫn nước xuống phía bên dưới ấy. Thì không biết cái mục đích của cái việc xây đập này để làm gì. Thường thì các con suối khác mình thấy xây cái đập này thì để tạo ra điện từ nước ấy, nhưng mà không biết tại sao cái con đập này thì không thấy có cái thiết bị phát điện đấy. Thì bên dưới kia cũng có một con đập như thế này nữa. Thì mình thấy đây là một cái sinh cảnh mà của cái con rắn nước mà Huy đang cầm này. Đây là một cái loài rắn mà nếu mà tên tiếng Việt thì hay gọi là gì Huy nhỉ? Nó là trùng một nhóm với con rắn bông súng ấy, nhưng mà không rõ tên tiếng Việt là gì ta. Hình như là rắn nước bụng đỏ hay là rắn mòng gì ta. Rắn mòng là cái nhóm này gọi là chung là rắn mòng. Ngoài Bắc thì gọi là rắn mòng. Ngoài Bắc thì gọi là rắn mống ha. Rắn mòng. Nói chung là một cái loài rắn mà rất là hiền. Thường thì sẽ ít khi tấn công con người lắm, trừ khi mà các bạn ép quá thì cái loài này nó mới có cái hành vi tấn công thôi. Còn lại thì nếu mà ở dưới nước mà các bạn bắt lên ấy, thì nó cũng không có quan tâm lắm. Lúc nãy chỉ có một cái vũng nước khoảng tầm 5 mét vuông này thôi, mình với Huy đã tìm thấy khoảng tầm 6-7 con rắn mòng này. Cái loài này thì nó không có độc với con người ha. Nếu mà bị cắn thì thường sẽ bị sưng hoặc là bị nhiễm trùng thôi, vì cái loài này nó có gọi là real fang, là rắn có răng nanh phía bên trong Huy nhỉ? Thì nói chung là nọc độc của nó sẽ tác động lên các cái loài nhái hoặc là cá nhỏ ấy, còn nó không nguy hiểm cho con người. Thành ra là nó an toàn cho mọi người. Ở miền Tây thì là một cái con nó gần với con này, con rắn bông súng. Rắn bông súng đúng không? Rắn bông súng thì nó có mấy cái sọc. Mấy cái sọc nó rõ hơn, con này cái sọc mờ hơn. Sọc mờ mà lại có chấm. Có chấm ở trên cơ thể nữa. Cái con rắn này thì nó bình thường là nó sẽ có những cái đốm đặc trưng ở trên lưng đúng không? Đúng rồi. Ê, bên này có một con nữa. Nó mới bò lên này. Con này bự thiệt luôn á. Vậy thì để anh bắt con này để cho mọi người xem luôn ha. Để cho mọi người so sánh mấy cái đặc điểm trên cơ thể này. Nó dãy, lúc mới đụng nó dãy nha. Nên giữ hơi chặt. Hy vọng là con này nó không có bị căng thẳng lắm. Ok. Đó, các bạn cứ hỏi là tại sao mình bắt rắn không cắn, tại vì các bạn cứ nhẹ nhàng thì đâu có vấn đề gì đâu. Nè. Đây ạ. Con này nó có cái kiểu hình rõ hơn này. Đúng rồi. Nó có cái sọc đỏ bên người này. Con này cũng có, nhưng mà con này mờ hơn nó không có rõ. Với lại tùy từng thời điểm đấy, có những cái thời điểm mà con rắn nó mới lột xong thì nó sẽ rõ các cái đặc điểm trên cơ thể hơn, màu nó sẽ sáng hơn. Còn nếu mà đang trong cái thời kỳ mà nó chuẩn bị để lột da thì cái màu tương phản ở trên cơ thể nó sẽ bị nhạt đi, thì nó sẽ không rõ các cái đặc điểm nữa. Nói chung hôm nay mình có đi với anh Đại nữa. Anh Đại thì chuyên dẫn tour trekking, tức là các bạn mà muốn đi các cái tour mà đi tìm những cái cảnh đẹp, có các cái view đẹp, hoặc là để mà sống chậm ấy, thì các bạn có thể đi với anh Đại. Nhưng mà anh Đại thì đi đằng trước rồi. Một lát nữa thì cho mọi người gặp anh Đại luôn. Này, mọi người sẽ thấy con rắn này nó có một cái tỷ lệ cơ thể rất là không khoa học, ăn uống không khoa học. Đầu thì nhỏ này, còn cái phần bụng thì rất là bự, rất là mập. Hình như là nguyên một cái gia đình của cái loài này luôn nhỉ? Đúng rồi. Nó đều có cái đầu nhỏ với lại cái phần bụng nó to như thế này này. Rắn mòng ngoài Bắc, bông súng ở miền Tây. Bông súng miền Tây. Con này miền Tây còn một con nữa. Mấy con rắn ăn cua mà ở mạn nước ngập mặn thì nó có cùng chi không nhỉ? Nó cùng họ nhưng mà nó khác chi. Cùng họ nhưng mà khác chi. Nếu mà có dịp thì sẽ quay cho mọi người xem một cái loài rắn rất là đặc biệt. Cái thức ăn chuyên biệt của cái loài đấy là cua. Nói là cua thì có vẻ không đúng lắm, nhưng mà nó ăn ba khía thì đúng hơn nhỉ? Thì
cua ở, nói chung là mấy con cua ở rừng ngập mặn á. Mấy con cua rừng ngập mặn ấy thì có thể là cua, có thể là ba khía. Có dịp thì sẽ quay cho mọi người coi. Nhưng mà mình thấy cái suối mà ở trên đường mà đi lên núi Dinh này nó có rất là nhiều động vật luôn, không biết tại sao. Ở đây các bạn cắm trại rất là nhiều. Lúc nãy đến giờ đi qua 4-5 tốp khoảng gần 100 người rồi đó. Nhưng mà có kỳ tôm này, có rắn này, có ếch rất là to. Lát nữa sẽ quay cho mọi người coi. Cua suối rất là đẹp. Ok, bây giờ mình thả con rắn này đi ha, để con rắn kia cái kiểu hình của nó rõ ràng hơn này, để bắt cho mọi người coi. Đây là cái môi trường sống của rắn mòng này các bạn. Thường thì rắn mòng sẽ cuốn đuôi vào các cái thân cây mà nổi trên mặt nước như thế này, xong rồi các cái con cá nhỏ mà bơi qua thì rắn mòng sẽ bắt các cái con cá nhỏ đó để ăn. Nè, để cho mình coi này. Nếu mà các bạn nhẹ nhàng với rắn thì cái phản ứng của rắn nó cũng giống như là cái cách mà các bạn đối xử với nó đó. Nè. Ý da, các bạn thấy không? Các bạn đừng có nói là mình thả rắn ra rồi quay nó nha. Ở xung quanh đây có rất là nhiều rắn. Đó, con rắn nó đang bơi qua bên kia rồi kìa. Con rắn nó đang bơi qua bên kia rồi kìa. Cái cao độ ở đây thì khoảng tầm 300 m so với mực nước biển. Bên kia có một con, để đi qua bên kia quay cho mọi người coi kìa. Ý da. Đâu rồi? Ếch da. Ui. Ê, cho mọi người coi này, sao ở đây có mấy con ếch nhà nha. Sao tự nhiên mình thấy cái con ếch này nó có cái vết sẹo ở trên mặt á. Này, con ếch này nó có cái vết chảy ở trên mặt. Sao anh nhìn thấy giống như ếch này được thả ra thầy Huy? Mình đang thắc mắc không hiểu tại sao ếch ở con suối này thì mặt nó bị chảy giống như là nó bị nhốt ở trong mấy cái lồng bán ở ngoài chợ đó. Xong rồi ếch nó rất là chậm luôn, rồi nó rất là mập. Giống như là bạn nào đi cắm trại bên suối xong rồi thả mấy bạn ếch này ra đó. Ở bên kia có một con ếch nữa để mình quay cho các bạn coi. Để lát nữa gặp bạn rắn nào thì quay cho các bạn coi tiếp ha. Thấy con ếch bên kia không? Sao tự nhiên thấy giống như ếch ở đây được thả ra anh Đại? Ây da, giật cả mình. Giống như là con ếch này nó đang thấy cái gì động xong rồi nó nhảy. Thôi không có nghi ngờ gì nữa, đây là ếch nhà bị thả ra rồi, chứ ếch rừng không có con nào mà hiền như vậy hết á. Con này thì không mập như con lúc nãy, nhưng mà nói chung là ếch ở trong rừng, nếu mà các bạn mà soi đèn là các bạn sẽ thấy nó nhảy rồi, chứ nó không có nằm im cho các bạn chạm như thế này đâu. Thôi nói chung là ếch da này thì mặc dù là nó không còn thuần chủng nữa, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ không có tác động vào tự nhiên nhiều, nó không có ảnh hưởng vào cái nguồn gen ở trong tự nhiên lắm. Nhưng mà đây là một cái mà các bạn thấy thôi. Còn ở trên này á, rác rất là nhiều. Chắc là do mọi người lên cắm trại nhiều, xong rồi mọi người xả rác á. Ok, mình thả con ếch này đi ha. Đi tìm rắn quay cho các bạn coi. Mục tiêu tối nay vẫn là rắn cặp nong đầu đỏ ha. Ok, đi tiếp. Bên này mình vừa mới tìm thấy một con rắn ráo bụng vàng. Bạn này cũng không to lắm, khoảng 1 tháng tuổi. Để Huy chụp hình xong rồi mình sẽ bắt xuống cho các bạn coi. Bạn này thì cũng không có độc đâu nên không sao ha. Huy chụp xong rồi bây giờ mình sẽ bắt cho các bạn coi ha. Ê, lúc nãy nhìn thì nhỏ nhưng mà bây giờ thì bự hơn rồi. Bạn rắn ráo này nếu mà bực mình lên thì cũng cắn đó. Ấy, mới lột xong chứ Huy? Không, nãy có cái hộp đó nó che con mắt rồi, nhìn thấy màu xanh tưởng đâu là nó chưa lột. Bây giờ thì thấy con rắn rồi nè. Đẹp quá trời luôn. Ý da. Chụp xong chưa? Muốn chụp nữa không? Chút sẽ đọc lại sao cho con này cũng cực. Con rắn ráo bụng vàng này setup khó lắm á. Này cho các bạn coi này. Đẹp cực kỳ. Để mình coi được cái bị cụt đuôi này các bạn. Bạn rắn này bị cụt đuôi, không biết tại sao. Cái thời gian mà con rắn nó từ rắn con mà nó trở thành con rắn như thế này nó sẽ gặp rất là nhiều các cái mối nguy hiểm. Ví dụ như là bịp này, rồi các cái loại trồn đèn thì nó sẽ tìm và ăn những con rắn nhỏ. Nên thành ra là không phải tất cả những con rắn mình tìm thấy nó sẽ không có bị lỗi. Ví dụ như con này thì nó có một cái lỗi, nhưng mà lỗi này nhỏ thôi. Nếu đây là một con rắn đực thì
Cái việc mà lỗi đuôi này ấy, nó mà bị nặng thì con rắn nó sẽ bị mất khả năng sinh sản, nhưng mà ở cái cá thể này thì nó không có bị đứt nhiều quá, nên là cái việc mà trong tương lai nó vẫn có thể giao phối được, nên là không sao ha. Mọi người đi trước rồi, bây giờ mình sẽ thả con rắn này đi, xong rồi mình đi cùng với mọi người ở đây, tại vì đi đằng sau mọi người để quay rắn cho mọi người coi đó thì hơi bị trễ. Đẹp ghê á. Những con rắn mà nó sống ở trong cái điều kiện lý tưởng ấy, các cái màu sắc trên cơ thể nó rất là đẹp. Để quay gần lại cho mọi người coi này. Các bạn cứ hình dung là con rắn nó đang đẹp như thế này, mà khi mà con rắn nó bị bỏ vào trong túi lưới đó thì con rắn sẽ bị chảy mặt, rồi nó bị xước da, rồi sức khỏe của nó sẽ rất là tệ luôn. Nên mỗi khi mà cứu hộ các cái con rắn mà từ đâu đó thì cái tình trạng sức khỏe của rắn nó rất là tệ. Ok, đây là con rắn chắc phải thứ 10 á. Đây là con rắn thứ 10 trong buổi tối hôm nay, nhưng mà là loài thứ 2. Lúc nãy có gặp 2 bạn kỳ tôm nữa đang trưởng thành, nhưng mà để lát nữa quay lại rồi quay cho các bạn coi, tại cái lúc đó mới đi nên là mọi người đang rất là hào hứng, nên nếu mà mình mà đứng lại quay ấy, thì mọi người sẽ phải chờ ấy. Thành ra là hơi ngại. Lát nữa quay lại quay cho mọi người coi. Suối này có rất là nhiều cua suối to lắm, đỏ đẹp. Đi lên đằng trước quay cho các bạn coi ha. Ok, đi tiếp. Huy vừa mới tìm thấy một con kỳ tôm bự lắm để mình bắt cho các bạn coi. Mình với Huy vừa mới có một cái chầu cá độ nhỏ nhỏ. Nếu mà mình bắt được con kỳ tôm kia để mà cho các bạn xem thì Huy sẽ mất chầu ăn sáng. Còn nếu mà mình mà không bắt được thì mình sẽ mất Huy chầu ăn sáng. Tại vì đây nó cũng hơi sâu nên là mình sẽ đi lần qua ha. Chậm thôi, không bị rơi cái máy xuống là chết anh đó. Sẽ cố gắng để mà bắn kỳ tôm này để cho mọi người xem, để coi là đoạn này có sâu lắm không. Nhìn cứ như là con rồng Nam Mỹ ấy, iguana đó. Kỳ tôm thì nó có một cái hành vi rất là thông minh, đó là khi mà nó bị động là nó sẽ nhảy xuống dưới nước và nó bơi đi rất là nhanh, và mình không thể nào mình bắt được. Ok, bây giờ mình bắt ha. Mình chỉ làm một lần thôi. Wow, đây là một con kỳ tôm có vẻ như là kỳ tôm cái. Nó đang quay cái đầu lại, nó nhìn mình rồi. Chắc mình mất trò ăn sáng này rồi mọi người. Rồi xong. Chầu ăn sáng là thấy mất rồi đúng không? Từ. Nhưng mà cái đoạn suối này nó sâu quá. Bình thường thì kỳ tôm nó sẽ có một cái hang để mà nó định hướng để nó bơi vào đấy, nhưng mà cái đoạn suối này nó sâu đều như nhau hết. Ok. Chầu ăn sáng không có bắt được con kỳ tôm. Ok, đi tiếp để coi có con gì không giật lại chầu ăn sáng mọi người ơi. Bên kia cũng có rắn lục màu xanh, đuôi màu đỏ, nhưng mà bây giờ phải lại xem là nó là rắn lục gì. Ồ, anh Đại qua coi rắn gì luôn anh Đại? Nhìn giống lục ruby hả? Tại vì bình thường ấy, cái khu này đây là cái lần đầu tiên mà mình đi cái tuyến này, còn anh Đại là thổ địa ở đây luôn. Ồ, hôm bữa anh Đại bị kẹt ở trên này hơn 1 tháng à? Hôm bữa thì anh Đại đi lên đây xong rồi cái bị chỉ thị 16, thế là sorry mọi người, con rắn nó bị rớt. Xong rồi anh Đại phải ở trên này gần 1 tháng, hơn 1 tháng chứ. Xong rồi nó có cái chuyến gì anh nhỉ? Chuyến để cho mọi người ở thành phố về lại thành phố nhỉ? Cái đó là cái đợt xuống chỉ thị 15 mà đi về thôi. Dạ. Okay. Rồi anh tiêm vaccine ở Bà Rịa luôn anh? Có cái phường kinh doanh tới cái này họ tạo điều kiện cho những người kẹt lại tiêm ở dưới chân núi. Dạ. Rồi sau đó mới về Sài Gòn. Ui, con rắn nó lẹ ghê. Bình thường em đi mấy khu kia thì rắn lục nó sẽ là rắn lục đuôi đỏ hoặc là rắn lục mắt đỏ đó anh. Còn cái khu này thì em nhìn thấy nó mắt màu cam. Thường mắt màu cam mà anh. Em thấy con này mắt hình như còn chưa chuyển sang màu cam luôn đấy anh. Đây, hình như mắt nó cũng vàng vàng nha. Nhưng mà nó không có cái chỉ đỏ. Ủa Huy ơi, sao con này nó còn không có cả chỉ đỏ ở trên người luôn đó Huy? Kiến cắn à? Như con này ruby hay sao á? Rắn lục ruby à? Em đoán vậy. Cái màu đuôi nè, cái màu bụng nè.
Màu đuôi, màu bụng với Cái màu phơm cơ đầu thể đúng không? Cái phơm đầu là phơm đầu mắt rớp mà. Ờ. Phơm đầu của Abo đó. Nhưng mà Nói chung tại vì rắn lục nó là một cái nhóm mà nó phức tạp ấy. Đồng Nai có Ruby thì Bà Rịa, Khải Vĩ cũng có. Còn mấy cái con mà giống như rắn lục mắt to thì nó hay ở mạn Khánh Hòa đúng không? Thì cái mạn đấy thì ở đây nó hơi xa. Wow, vậy là tính ra là cái địa điểm này là cái địa điểm mà rắn quá trời luôn anh ha. Bình thường anh dẫn khách lên trên này ấy, khách cắm trại có hay gặp rắn ở xung quanh không anh? Thường thì cũng rất là nhiều. Cái đặc thù đó là cái loài rắn này gần bãi trại của anh khu vực Suối Tiên này nó lại hoạt động mạnh hơn ở những nơi ít người. Dạ. Rồi ngoài con này ra thì nó còn con gì nữa không anh? Thì thực ra có trầm quạp này, rắn rào xanh, rắn hổ hành, rắn nước. Dạ. Vậy thì mỗi lần mà mình dẫn khách thì mình sẽ phải bao quát luôn cả cái vấn đề an toàn cho khách luôn nhỉ? Đúng rồi. Từ ban đêm mình sẽ hướng dẫn an toàn họ đi như thế nào, như đi trên cát thôi. Không bao giờ đi trên những khóm lá khô này thì trầm quạp hay nằm trên lá lắm. Dạ dạ. Nói chung là mọi người thì sẽ hình dung giống như là khi mà dẫn đoàn thì đơn giản chỉ là dẫn đoàn vào trong rừng thôi, nhưng mà để mà có những cái tour nó chất lượng và để mà đảm bảo được cái sự an toàn cho mọi người thì nó ở một cái mức độ khác nữa. Thì tùy vào mỗi người dẫn thì sẽ có cái cách đảm bảo an toàn cho mọi người khác nhau. Vậy bây giờ mình thả con rắn này đi xong mình đi tiếp đây anh nhỉ? Tối nay gặp quá trời luôn. Con này là con thứ 10 mấy rồi ấy. Nhưng mà nó cùng một loài thì đã khoảng 10 con rồi. Ủa cái tuyến này bây giờ mình sẽ cắt đi xuống suối là đi theo cái hướng này anh? Mình sẽ đi tầm 300 mét sẽ đụng một con suối. Lúc đó thì ở thượng nguồn suối nó sẽ cạn, nó dễ đi hơn. Ở Dạ. ngoài là khá là sâu rồi. Nó bằng nó thoải để đi lên đỉnh anh. Vậy là mình đang ở cái vị trí này là nó đã lên đến lưng chừng núi cho anh. Mình đang ở cái vùng trũng, ở Vùng xung quanh trũng. là những cái đỉnh phụ. Dạ. Xong bắt đầu mình đi lên thêm một đoạn nữa là bắt đầu Sẽ lên những cái đỉnh phụ đó. lên cái cao độ cao hơn. Thì hy vọng là đi lên cái cao độ cao hơn thì nó sẽ có những cái loài mà nó hay ho hơn, nó đặc trưng hơn, nó độc hơn để quay cho các bạn coi ha. Ok, đi tiếp mọi người ha. Ủa có rắn ở bên đó nữa hả? Ý, bên kia có rắn nữa để dẫn mọi người đi qua coi. Anh Đại, em chưa có đi ở bên đó. Đây anh thả đây nè. Huy chụp hình hả? Ok, để cho Huy chụp hình ở đây đi, xong rồi là qua bên kia coi. Wow, rắn roi hả anh? Còn rắn mọi người hay gọi nó là gì ta? Rắn lục kim à? Gọi nó là rắn lục kim nhưng mà nó không phải là rắn lục ha. Ồ, cái dây đó phải dây củ mai không anh? Củ nần anh. Ê, nhưng mà nó cao quá thì chắc không tới để mà bắt xuống cho mọi người coi đâu. Để thử coi. Không tới luôn à? Để em ráp thêm cái để em ráp thêm một cái đoạn móc này vô nữa thì chắc là tới nè. Đây, ok, chắc cái móc này đủ để móc tới á. Dạ. Ây da, ui gai không à. Từ từ, rắn là không vội được. Ây da. Cái con rắn này nó có thể bay được nữa, nhưng mà nó ít khi bay lắm. Ây da. Ây da, rắn roi. Ây da, mắc cái gai rồi, ây da. Ây, con rắn nó níu vào trong cái cành cây rồi. Ở Việt Nam thì có mấy loài rắn roi Huy nhỉ? 3 loài ha. 3 loài. Ở Việt Nam thì có 3 loài, bình thường thì mọi người sẽ thấy nó sẽ có màu xanh này, màu vàng, màu xám. Thì để mà phân biệt mấy cái loài này nè thì nó sẽ có mấy đặc điểm để nhận dạng. Một đó là cái con này nó sẽ có một cái mỏ rất là dài. Mỏ dài thì nó là Con này là Brasina. Brasina. Thì làm sao để mà đọc tên chính xác được ta? Thì nói chung là nó có 3 loài thì một loài là Brasina. Mỗi một cá thể thì nó sẽ có một cái biến thể, nói chính xác là biến thể, có nghĩa là màu xám này, màu vàng hoặc là màu xanh. Còn Nasuta là cái con mà chỉ có màu xanh không thì cái mỏ nó sẽ rất là dài. Còn có một con vừa mới công bố cách đây 5-6 tháng gì đấy thì con đó là rắn roi mắt đỏ, thì nó là không phải Nasuta, không là phải là Brasina. Con roi mắt đỏ nó là gì nhỉ? Cái tên dài quá, quên rồi. Hồi đó là anh thấy ở Tiền Giang à?
Tiền Giang cũng có một lần anh chụp được ở Tiền Giang. Sau đó thì cái người mà công bố cái loài đó là anh Ngôn Quang Lâm đang công tác tại theo như mình biết thì anh công tác ở một đại học lớn ở miền Tây, nhưng mà hiện tại thì không nhớ rõ. Nhưng mà nói chung là mình sẽ để cái tên của 3 cái loài rắn này lên cho các bạn coi. Đây là một biến thể trong 3 biến thể phổ biến của cái loài này. Để mình thả rắn này đi ha. Huy có chụp không? Ok, để Huy chụp đi. Con rắn này rất là nhanh. Thường mọi người hay gọi nó là rắn lá hoặc là rắn gió ấy. Hoặc là một số nơi thì gọi nó là rắn mổ cò, tại vì nó có một cái mũi rất là nhọn, nhìn thì ghê, nhưng mà thực ra thì nó không có độc. Tại vì đây là cái lần đầu tiên mà mình tìm thấy cái loài này, và mình làm nội dung đi soi mà tìm thấy cái loài này cho các bạn coi này. Để mình tắt bớt cái đèn đi thì mọi người sẽ thấy. Cái loài này nó có một cái đặc điểm rất hay là khi mà nó lè lưỡi ra để mà ngửi trong không khí thì nó sẽ giữ cái lưỡi nằm ở phía bên ngoài luôn. Loài này là một cái loài thức ăn chuyên biệt là thằn lằn này. Một số nơi thì thấy có ăn. Ấy da! Giật cả mình. Không sao, con này bình thường thì nó không cắn trúng, mà sao hôm nay nó cắn chính xác vậy? Tức quá, chọc riết tức. Chưa quay được cho nó cắn lại, quay lại được. Má, thấy cameraman bất tử mà sao thấy giờ anh. Theo cameraman nói là để cho cắn lại là phải để cho cắn lại chứ không đâu có dám cãi. Nữa cắn nữa không? Ok ha. Đổi con ha, bây giờ cho con màu xanh trên cắn ha. Cho con gì ta, rắn sái cổ đỏ. Rắn sái cổ đỏ thôi. Cameraman của mình ít có ác lắm mọi người. Giống như là đang muốn đẩy mình đi để còn lại tiếp nhận luôn cái kênh á. Nguy hiểm lắm. Ok, Huy chụp hình đi ha. Quay hả? Ok. Dạ, nó con này nó dữ lắm. Không nghiên cứu nhiều về rắn, nhưng mà qua thái độ thì anh biết con này là rắn cái đúng không? Tính khó chịu. Ê, hôi quá. Nãy giờ anh mới thấy nó hôi à. Cái đít nó lòi ra cái đó. Anh thấy nó bôi cái xạ đầy lên tay anh luôn nè. Nó lòi ra như bị chỉ luôn rồi, nó bắn không biết bao nhiêu xạ ra. Ok, đi tiếp mọi người ha. Huy rất là vui tính. Ok, vô. Ủa, cái bao rồi. Con gì anh? Còn đây là cây gì? Mọi người biết không? Đây là cây mật nhân. Trị bá bệnh anh. Cây này. Cây mọi người đi Trường Chinh, Cộng Hòa, mọi người hay thấy mọi người có một số người bán rễ mật nhân ấy. Nói là cây chữa bá bệnh, nhưng mà bán một thời gian xong ngâm đắng quá, không ai uống được. Ở trong rừng thì mình thấy những cây nó nhỏ như thế này thôi, còn không biết là đào ở đâu ra những cái gốc bự như vậy, có thể là rất là nhiều năm tuổi. Cây này thì không có trồng canh tác khu trồng dược liệu, mà thấy toàn là khai thác cây tự nhiên không à. Đi tiếp. Đang trên đường đi thì thấy một con rắn lục nằm ở bên đường nữa này mọi người. Đây là một con rắn lục của mùa năm nay nha. Này chắc khoảng tầm 2 tháng tuổi không Huy? 2 tháng chắc dạ hơn chứ. Cỡ đó ha. Trong 2-3 tháng gì đấy. Thì thường ấy, mọi người mà đi ban đêm ở trong rừng đấy, ở trên núi Dinh mà mọi người đi các cái tuyến mà để đi vào các cái bãi đó, thì mọi người sẽ để ý ở dưới chân ấy, rắn lục nó sẽ nằm như thế này này. Vừa xong thì con rắn lục nó nằm ở trên cái cành cây này ha. Rồi nó buông cái phần đầu xuống. Là tại vì cái thức ăn chính của cái loài này là thằn lằn, nên là nó sẽ nằm ở trong cái tư thế mà chờ mồi. Vì vậy nên là trong các cái nội dung ấy thì mình hay nói các bạn nên đi ủng hoặc là đi các cái loại giày cao cỏ ấy để bảo vệ chân của các bạn. Một đây là các loại rắn lục, hai là rắn cặp nia, ba là rắn chầm quạp. Nếu mà các bạn đi cắm trại ở các cái khu vực các tỉnh miền Đông Nam Bộ ấy, thì các bạn nên đi với gai nào mà hiểu rõ về cái địa hình, về các cái loại động vật có độc hoặc là các cái nguy cơ và có kinh nghiệm như Huy nói. Thì chọn mặt gửi vàng ha. Còn mặt nào thì mình không biết, cái đó tùy mọi người. Nè, cho mọi người coi nè. Đây là một con rắn lục nhỏ nhỏ thôi, chưa trưởng thành, chưa sinh sản luôn. Rất là đẹp. Bình thường ấy, nếu mà gặp người khác là bay màu rồi ha. Còn gặp nhóm ở đây thì không sao. Sau thế này tiếp mình đi ngược ra.
Ok, vậy bây giờ thả sâu sâu chút xíu để lát nữa nếu mà có đi ra thì không có chạm mặt nữa. Gặp nhau một lần rồi thôi ha. Không nên gặp nhiều thôi. Mệt quá. Để cái cây đó luôn. Ok, đi tiếp ha. Ở đây có một bạn cua này các bạn. Cua này thì cả ở dưới suối, cả ở trên cạn luôn. Lúc nãy mình thấy leo lên trên này cắp một cây rau ăn xong rồi chạy nè. Đó các bạn thấy không? Đẹp ha, đỏ ha. Để mình quay gần lại cho các bạn xem. Tại vì cái ống kính này của mình nó không có được nó không quay macro đó, nên là nó sẽ không chi tiết bằng cái ống macro ha. Mình sẽ quay bằng cái ống bình thường này. Đó, con cua nó có cái màu rất là đẹp. Có một bạn rết nằm ở giữa đường này. Nhưng mà thôi, để mình nói về mấy bạn này trong cái phần 2 của nội dung ha. Tại vì bây giờ nội dung nó cũng đã rất là dài rồi. Nên hẹn gặp lại các bạn vào nội dung tiếp theo. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.